Wow, dưới đường họ coi đông chưa? Bắt đầu đông rồi á, dưới đây bắt đầu đông rồi á. Trên cầu là kẹt hết rồi kìa. Trên cầu là kẹt xe hết rồi kìa. Where is it? Oh! Đẹp quá hả? Oh my god, it's so loud. Hello mọi người. Hôm nay là ngày 4 tháng 5, là ngày chót của lễ 30 tháng 4. Ở Việt Nam thì được cái là lễ 30 tháng 4 lại ngày 1 tháng 5 thì được nghỉ, và được nghỉ tới 5 ngày. Thì dù là đây là ngày chót của ngày lễ thì mình cũng muốn đi một cái walk and talk một mình để chia sẻ về cái cảm xúc của mình ở trong cái lễ này. Mà nay bắt đầu là đường phố là bắt đầu lại đông đúc lại rồi. Mọi người thì quay về là chắc nghỉ lễ, là quay về để đi làm ngày mai. Thì mình hơi tiếc là ngày 30 tháng 4 thì mình không có đi dự cái lễ ở thành phố, ở trong thành phố, tại vì mình cũng ngày hôm đó mình cũng không khỏe, và nói chung là không có dậy được sáng sớm để đi xem. Nhưng mà mình có coi ở trên TV, coi với lại gia đình. Bye bye. Đang chờ đây. Mình không được xem. Wow. Sắp có máy bay. Quyết định là hôm nay coi ở nhà, tại vì nếu mà bố già mà đi thì lại xa gia đình. Mà cái mục đích của ngày hôm nay là phải gần với gia đình, mà mang con cái ra đó nóng quá lại mọi thứ thì sẽ khó khăn, sợ mất nữa. Thôi coi ở nhà cùng với Taco Barito nè. Rồi cái bay sắp bay kìa. Máy bay kìa. Đó. Đâu rồi? Thằng đang đi để đâu có ở đây cơ. Sẽ ở quận Nhất thôi. Đang ở quận 7 mà mình coi có nghe trực thăng không? Chưa thấy trực thăng ở đâu hết. Nhưng mà hôm nay thì trời khá mù mịt, không thấy được nhiều. Trời, chắc ngày hôm nay mình đứng ở đây sáng đây đã nắng quá trời, chắc mọi người ở dưới đất ở đó thì sẽ nóng lắm. Đây mình còn bước vô máy lạnh được thì ở đó là sẽ nóng. Hy vọng mọi người giữ sức khỏe. Em đến nhà rồng kìa. Lừa đó. Wow. Nghe máy bay không? Một Bay sao á? Khi mà mình nghe
Chủ tịch nước Tô Lâm. Tô Lâm nói về tương lai của Việt Nam thì mình cũng cảm thấy là cái nhìn nó cũng rất là hướng là đoàn kết với nhau. Người Việt Nam dù ở Việt Nam hay là ở nước ngoài, và nói chung là muốn cho người Việt Nam mình đoàn kết với nhau và xây dựng đất nước cho đất nước khá hơn, tốt hơn. Và người Việt Nam dù ở Việt Nam hay là ở xa cũng vẫn là người Việt Nam. Thì cái nhìn đó thì mình rất là ủng hộ. Tại dù là mình trước đây mình ở nước ngoài thì mình vẫn cảm thấy là mình là người Việt Nam. Và sau khi mình về đây thì bây giờ là nói chung là tới tháng 6, ngày 5 tháng 6 năm nay là sẽ 20 năm mà mình về lại Việt Nam. Thì nói chung là mình cũng cảm thấy là mình thích sống ở đây, thích sống với người Việt Nam. Cũng không nói là mình trước đây mình ở bên Mỹ thì mình có cái cảm giác gì mà không đúng ở bên Mỹ. Tại vì thật sự là mình sống ở bên Mỹ cũng nói chung là cũng khá thoải mái. Mình cũng không có bị kỳ thị nhiều lắm. Nói chung là thời điểm đó thì mình cũng học giỏi, mình cũng có công ăn việc làm tốt. Nhưng mà mình cũng cảm thấy có cái gì thiếu. Thì hồi đó là khi về Việt Nam lần đầu tiên là về với em trai với lại bố mẹ của mình thì mình cảm thấy Việt Nam này quá thú vị, nó khác những cái mà mình đã đọc trong sách. Và mình cũng thấy là Việt Nam sẽ trong tương lai thời đó là cũng sẽ phát triển. Thì nói chung là sau cái đó là chắc năm 1998, 99 thì sao đó mình về đây lần đầu tiên. Và sau đó thì từ năm 2003 là cứ để dành 14 ngày phép để về chơi, về Việt Nam chơi. Và tháng 6 2005 là mình quyết định mình về đây ở luôn. Lúc đó thì cũng định là có ở 5 năm thôi. Nhưng mà nói chung là giờ 5 năm thành 20 năm luôn rồi. Mà mình không có cảm thấy tiếc, mình không có cảm thấy là mình thiếu thốn cái gì hết. Tại vì cái cuộc sống của mình bên đây thì cũng nói chung là cũng không khác gì nếu mà mình sống ở bên Mỹ. Mình cũng đi làm, cũng đi chơi, ăn uống, uống cà phê, đi coi phim, dẫn con đi chơi. Thì có vài cái thì mình cảm thấy hơi thiếu là không có mấy cái bảo tàng, nhiều cái loại bảo tàng và nhiều mấy cái bảo tàng mà có nhiều mấy cái tranh, hay là đi coi mấy cái concert lớn. Nhưng mà trong tương lai thì mình nghĩ là Việt Nam cũng sẽ có hết mấy cái đó. Và ở Việt Nam thì nó cũng ngay, nói chung là gần trung tâm của châu Á. Thành ra nếu mà mình muốn đi đâu thì mình cũng có thể đi Singapore
hay là mình đi Hồng Kông, mình đi sang bên Nhật, mình cũng có thể thăm viếng mấy cái bảo tàng. Đồ ăn Mỹ hay đồ ăn Tây, đồ ăn quốc tế thì bây giờ ở đây thì cũng rất là nhiều, thì cũng không có cảm thấy thiếu giống như thời xưa nữa. Thời xưa thì mình cứ nhớ lúc mà mới về thì cứ nhớ đến McDonald's. Thì từ nhỏ tới lớn là mình hay ăn McDonald's á. Dù là không ngon nhưng mà ăn quen rồi. Mà bây giờ thì McDonald's với lại trước đây cũng Carl's Jr., Burger King, KFC thì cũng đầy rồi. Còn có thiếu cái Taco Bell thôi. Mình thì mình thích đồ ăn mẻ. Con của mình biệt danh cũng là tên là Rito với lại Taco, rất là thích đồ ăn mẻ. Nhưng mà nói chung thì nếu mà muốn ăn thì mình cũng bây giờ cũng có đầy đủ để mình tự làm. Nói chung là mình coi cái gì bên trên tivi thì mình thấy là Việt Nam bây giờ là ăn rất là tốt. Nó con gì? Nó chạy vô cái bụi. Mình cũng thấy là người dân ra đông quá. Mình sợ nếu mà mình đi xuống đó mình cũng không có thấy được cái gì cả. Mình có người bạn cũng đi xuống đó, nhưng mà cũng đứng là dậy cũng thuê khách sạn, xong rồi 5 giờ sáng cũng chịu khó ra, nhưng mà cũng không có lấy được một cái vị trí tốt đẹp để xem được, thì cũng đứng phỏng vấn thôi, cũng rất là hay. Và mình cũng thấy cái phỏng vấn của bạn của mình người Úc là Matt, Vietnam Life, là cái show trước đây, cái Walk and Talk trước đây mình làm với bạn đó, thì cũng là bạn Matt là cũng là người Úc mà cũng về sống ở Việt Nam cũng 15 năm rồi. Thì bạn cũng phỏng vấn được rất là nhiều người Việt Nam ngày 30 tháng 4. Và những người Việt Nam đó, người lớn tuổi, người trẻ, cũng có người Tây nữa, cũng chia sẻ là rất là thú vị. Nói tiếng Anh nữa. Nói tiếng Anh rất là tốt. Và họ cũng nhìn vô cái tương lai của Việt Nam là rất là tốt, là sẽ đi lên. Và mình cũng nhìn vậy luôn. Thì mình thấy là ngay ở đây gần nhà chỗ mình ở nè, thì luôn luôn lúc nào là cũng đang xây cất. Việt Nam đang phát triển, đang xây cất. Công trình xây cất rất là nhiều. Thì mình nghĩ trong 10-20 năm nữa là còn phát triển nhiều hơn. Mình thì may mắn thì cũng làm ở trong cái nghề giáo dục. Mình cũng dạy ở đại học. Và mình thấy các bạn trẻ Việt Nam thì cũng có đam mê và cũng đang vươn lên, muốn làm tốt và vẫn tôn trọng người thầy. Vẫn mình cảm thấy lúc mà mình đi dạy thì rất là vui vì lý do đó. Và mình cũng chia sẻ cái kinh nghiệm của mình, nhất là trong cái ngành điện ảnh với các bạn trẻ. Và ngược lại thì các bạn lại chia sẻ lại cái năng lượng trẻ và cái nhìn trẻ trung
để cho mình trẻ trung hơn. Thì cái quan trọng nhất là sống ở Việt Nam á, thì mình cảm thấy là ở Việt Nam rất là an toàn. Nói chung là an toàn. Mình không có lo về bất cứ cái gì hết. Nhất là về an ninh. Mình đi bộ, mình nói chuyện, nếu mà nói chung là mình ra đường ban đêm mình đi bộ, đi bất cứ ở đâu mình cũng cảm thấy an toàn hết. Nói chung là ở bên Mỹ, nhiều chỗ ở bên Mỹ không dám đi luôn. Ban ngày sợ cũng không dám đi luôn. Mình cũng thấy là có nhiều cái ở Việt Nam thì cũng không có phải là hoàn hảo, nhưng mà có chỗ nào hoàn hảo đâu, đúng không? Không có chỗ nào hoàn hảo hết. Nhưng mà sự cố gắng, sự phát triển, mình thấy tương lai ở đây là rất là tốt. Và cũng vì cái lý do đó thì mình cũng là mấy 8-9 tháng trước thì mình cũng dọn bố mẹ của mình về Việt Nam để sống. Bố của mình thì 8-9 tháng là đã mất rồi, 8-9 tháng rồi. Nhưng mà mẹ của mình thì vẫn ở đây. Thì nói chung là cho những người Việt Nam mà lớn tuổi đó, khi mà ở bên Mỹ mà không chạy xe được nữa, khi mà cứ bị kẹt ở nhà đó, thì ở Việt Nam thì sướng hơn, thoải mái hơn. Tại vì ở đây thì với cái tiền hưu của nước ngoài, của Mỹ là quá đầy đủ để sống, để thuê một cái căn hộ, ăn uống thoải mái, xong rồi sống ở đây. Tại vì cái gì nó cũng nói chung là cũng tiền hết. Nói chung là tiền, do là đồ ăn thì bước xuống đường là có đồ ăn rồi. Và cần đi đâu thì mình gọi taxi hay gọi Grab thôi. Đây là công trình này, xây dựng quá trời. Nói chung ở Việt Nam khi mà nhà đầu tư mà có tiền là xây nhanh lắm. Nhất là ở cái chỗ mình ở là Phú Mỹ Hưng á, quận 7 á. Vốn lớn, thành ra mỗi lần xây lên cái gì là trong vòng 1-2 năm là xây xong rồi. Nhanh kinh khủng luôn. Thì mình thấy là người lớn tuổi khi mà về Việt Nam thì thoải mái là một cái là nói được tiếng Việt. Nói được tiếng Việt và tiếp xúc bằng tiếng Việt thì cho người lớn tuổi là cực kỳ thoải mái. Ngay cả mình nữa, mình cũng may mắn là hồi nhỏ thì cũng được bố mẹ mình luôn luôn nói với mình là phải học tiếng Việt. Mình là người Việt Nam, dù mình sống bên Mỹ là mình phải biết nói tiếng Việt. Thành ra cũng nhờ vậy mà bây giờ tiếng Việt của mình nói chung là cũng tạm được. Mình hơi tiếc là mình chưa có nói chuẩn lắm, chưa có trôi chảy lắm, và nhiều từ cũng không biết. Nhưng mà cũng hy vọng là mỗi ngày tiến bộ một chút. Chỉ đi lên thôi chứ hy vọng là không đi xuống.
Thì lúc mà bố mẹ của mình về đây thì sống rất là thoải mái ở một chỗ chung cư mà có đầy đủ hồ bơi, có phòng tập, dưới lầu thì có chợ, thì cũng yên tâm sống ở đây, sống ở trong cộng đồng, nói chuyện được tiếng Việt Nam, có con cái ở đây là xuất sắc rồi. Không có phải ở một cái chỗ viện dưỡng lão, cái bên Mỹ kêu bằng retirement home, nursing home đó. Cái đó sống kiểu đó thì mình không muốn bố mẹ mình phải trải qua cái trường hợp đó. Nhưng mà nhiều khi ở bên Mỹ, ở nước ngoài thì cũng có cái chuyện đó xảy ra. Tại vì con cái thì nhiều khi cũng ở xa, dù là ở Mỹ con cái ở xa cũng không lo được hàng ngày. Và khi mà bố mẹ xuống sức khỏe quá rồi mà cũng không tự lo được thì cũng phải đưa vô đó thôi. Hoặc là phải có cái trường hợp mà ở nhà cùng với gia đình. Nhưng mà nhiều khi là không tiện ở chung thành phố hay là không tiện ở chung bang. Với lại là nhiều khi là cũng không có chăm sóc được. Tại vì phải đi làm, phải lo cho con cái. Thì dù muốn thì cũng vẫn không chăm sóc được. Không có thời gian và không có kinh nghiệm. Và ở bên Mỹ thì không có tiền. Nói chung là để thuê một người nào mà về để lo cho bố mẹ của mình thì cũng rất là mắc tiền. Thì cái hệ thống ở bên Mỹ là khi mà mình phải đưa vô một cái chỗ như vậy dưỡng lão thì cái tiền của mình mà khi mà mình còn đủ á, mình có tiền mà mình đã để dành á, thì mình phải đắp hết vô đó trước khi nhà nước giúp mình. Nha, cuối cùng là hết cái tiền mà bố mẹ của mình đã để dành mua nhà cửa thì phải sử dụng hết. Xong rồi nói chung là nhà cửa mình phải bán đi, xong rồi mình sử dụng hết. Thì sau đó thì lúc mà hết tiền quỹ của mình rồi thì chính phủ mới bước vô để trả. Nhưng mà sống ở trong mấy cái chỗ đó thì nói chung là cho người Việt, khi mà người Việt lớn tuổi thì cũng không hay lắm. Tại vì ở trong mấy cái khu đó thì toàn là thường là người Tây họ lo. Và những bố mẹ của mình hay những mấy ông bà hay bác lớn tuổi thì tiếng Anh thì cũng không nói giỏi thì khó chia sẻ lắm. Và mình cũng không có vô thăm đều đều được. Thì may ra cuối tuần nếu mà được thì vô thăm thôi. Mình cảm thấy tội. Thì dù là bố của mình về đây cũng có được 6 tháng là đã mất rồi. Nhưng mà trong cái 6 tháng đó là cũng rất là vui. Tại vì cũng được đi chơi với bố mình cũng nhiều nơi. Và nói chung là khi mà bố mình mất thì bố mình cũng đi rất là nhanh. Mình rất là buồn tại xảy ra ngay vô ngày sinh nhật của mình, tối ngày sinh nhật của mình. Nha, cái ngày sinh nhật của mình trong tương lai là cũng là ngày giỗ của bố mình. Nhưng mà
Ông về đây thì ông cũng thấy hãnh diện với Việt Nam lắm, là cũng thấy là cái phát triển của Việt Nam và cũng tin vô cái tương lai của Việt Nam. Dù khó khăn về tâm lý nhưng mà mình cũng cảm thấy là bố của mình cũng hãnh diện là mình về Việt Nam, mình đóng góp được một phần nhỏ cho đất nước. Bố mình cũng cảm thấy vui vì điều đó. Mình cũng đang cố gắng, mình cũng đang trong cái năm gần năm cuối của cái tiến sĩ của mình thì cũng viết về cái đề tài, nói chung là nói về Việt Nam, mình học về viết kịch bản, tiến sĩ về viết kịch bản, và mình viết một cái kịch bản để kể về cái chuyện về đất nước của mình. Mình cũng hy vọng là sau này mình thực hiện được cái kịch bản đó thành phim. Cái phim mà mình cũng mong là để đời. Và những cái gì mà mình học hỏi được thì mình cũng chia sẻ với lại thế hệ sau. Cái đó là cái quan trọng đó. Cái mà mình muốn nói là ngày 30 tháng 4 thì mình cũng nhìn lại 50 năm, nhiều chuyện đã xảy ra, cái cuộc sống của mình cũng nói chung là thay đổi nhiều vì chiến tranh, nhưng mà mình cũng nhìn được cái tốt, đúng không, ở trong cái đó. Dù là mình đi xa đất nước thì mình cũng về, và trong khi mà mình đi xa thì mình cũng chịu khó mình học và học hỏi được về cái đời sống ở nước ngoài, những mấy cái hay của quốc gia đó, và nói chung là những cái hay về tiếp xúc với con người, về cách sống. Và mình cũng cảm thấy là về đây thì mình cũng rất là vui là mình có thể chia sẻ được hết cái gì mà mình đã trải qua, những cái gì mình đã học cho những bạn trẻ Việt Nam. Và ngược lại thì mình cũng học được qua những bạn trẻ Việt Nam. Và mình thấy cái tương lai nó rất là tốt đẹp. Thì mình cũng mong là này là kỷ niệm 50 năm thì mình cũng mong là mình sẽ đến được cái kỷ niệm 100 năm. Mình sẽ cố gắng, vì cái lý do đó mình phải walk and talk nhiều để giữ sức khỏe. Thì 50 năm sau mình vẫn còn ở đây, mình tham gia cái kỷ niệm 100 năm. Lúc đó là mình, nếu mà mình sống được tới lúc đó là mình cũng 103 tuổi. Mà ai biết được hết. Mình cũng bố mình cũng không có nghĩ là bố mình sẽ sống được tới tuổi mà bố mình sống đến 83 tuổi. Thì ai mà biết được là trong tương lai thì con người sống được tới bao lâu, mình cũng không biết được. Mình cứ cố gắng thôi, cứ giữ sức khỏe, ăn uống đàng hoàng, tập thể dục, có một cái tinh thần thoải mái, cười vui tươi, miễn sao là sống không có thiếu thốn thôi. Ok. Nhưng mình cảm thấy bây giờ thì không có gì thiếu.
không có gì thiếu sống ở đây hết. Mình cũng chia sẻ như vậy. Thì đối với mình là cái lễ 30 tháng 4 này rất là cảm động. Có nhiều cái suy nghĩ, nhiều cái cảm xúc. Nhưng mà nhìn đến tương lai cho con cái của mình thì mình thấy là tương lai thì rất là sáng. Và cũng sẽ dạy con của mình thì lúc nào là cũng phải nghĩ đến người Việt Nam. Phải nghĩ đến người đất nước. Vì vậy mà con của mình, tên con của mình, con gái của mình là tên là Xuân An. Là muốn là khi nào là mình nghĩ đến Việt Nam là lúc nào cũng là mùa xuân và bình an. Sống bình an, sống trong hòa bình. Và con của mình thì mình đặt tên là Trọng Nhân. Trọng Nhân có nghĩa là tôn trọng con người, chứ không có lợi dụng, lúc nào cũng đối xử tốt hết, nghĩ đến con người khác, không có phải là mỗi nghĩ đến mình không. Thì vì vậy đó là tên của hai đứa con của mình, tên Việt của mình, tên Việt của hai đứa con của mình. Tên của mình là Trọng Khoa, thì lúc nào là cũng lo học hành, học cao. Hình như cái tiến sĩ này cứ học hoài luôn á. Mà chắc là cái bằng tiến sĩ này là chắc là chót rồi đấy, mệt quá rồi. Nói chung là ở cái tuổi 53, 54 này thì đầu óc nó không có giống như thời xưa nữa. Nhưng mà vẫn cố gắng. Mỗi ngày cũng làm thêm một chút dựng phim, viết lách, chia sẻ thì cũng làm cho cái não nó lúc nào cũng hoạt động hết. Mình cứ phải hoạt động cái não, mà mình càng cứ phải vui vẻ mà giảm stress, đừng có bị stress thì mình sẽ sống lâu. Hy vọng như vậy. Thì mình hy vọng là trong cái chia sẻ này thì mọi người cũng hiểu biết thêm về mình và cái nhìn của mình. Mình hôm trước cái ngày 30 tháng 4 thì cũng đi vòng vòng thành phố để xem coi là cái tổ chức như thế nào, thì cũng thấy là rất là hoành tráng. Wow, what an interesting experience to walk down here, see like the buildings, the flags, very patriotic, very nationalistic.
ngày hôm đó thì mình xem ở trên TV thôi. Nhưng mà cho một người mà lớn tuổi thì như vậy cũng nói chung là phù hợp hơn. Tại vì xuống đó nắng nôi chen chúc với những bạn trẻ thì cũng sẽ mệt, và mình cũng nói chung là dẫn con xuống thì cũng hồi hộp. Bởi vì sợ hai bạn thì thích chạy lắm, thì sợ là một bạn chạy ngã này xong bạn kia thì chạy ngã kia, thì con cái của mình thì không thích đứng im, thì mình sợ là bị lạc thôi. Nói chung là cái ngày đó mà cũng là nhà với gia đình thì là tốt nhất, cũng là tốt rồi. Tại vì thật sự là cái ngày 30 tháng 4 thì cho các bạn trẻ để ra để xem và chia sẻ. Nếu mà nói về quay thì chắc chắn là mình không có vô được cái vị trí mà thật là đẹp, thật là hay rồi. Thì sẽ có mấy người mà chuyên nghiệp họ sẽ vô mấy cái vị trí đó. Nhưng mà ngày hôm đó thì mình cũng không khỏe, và mình cũng quyết định để ở nhà để xem cùng với gia đình. Và chiều thì cũng ra một cái công viên mới mở. Look at the intensity of that face. Cố lên, người Việt Nam, cố lên, yeah. Yeah. Wow. Cầm chặt nhé Rito, cầm hai tay chặt nhé. Ơi, cầm chặt. Hold on, cầm chặt tới cuối nha, tới cuối á. Cầm chặt nha. So cool, hả? Again. Nhiều phụ huynh cũng dẫn con cái ra cái công viên đó lắm. Thì nói chung là 20 năm nữa là đất nước này là cũng của những bạn trẻ. Thì nếu mà mình hướng dẫn các bạn trẻ đó tốt thì tương lai đất nước sẽ đi lên. Đơn giản như vậy thôi. Ok. Chắc cũng sắp nửa tiếng rồi thì hơn nửa tiếng rồi. Mình cũng đi xung quanh khu mình ở, mình thấy là tòa nhà quá trời. Mình thấy là đây là cũng là sẽ thành trung tâm phía Nam Sài Gòn. Khu thương mại của phía Nam Sài Gòn. Rồi, cảm ơn mọi người đã đi theo mình trong buổi ngày hôm nay nhé. Và mình sẽ mong gặp lại với mọi người sớm hơn là muộn. Và mình cũng sẽ tiếp tục những cái buổi walk and talk này với những người khác mà có thể là học sinh của mình, học sinh mà mấy bạn mà đã tốt nghiệp rồi, và những người bạn của mình mà đã sống ở Việt Nam một thời gian lâu. Người Việt, người Việt Nam, người Việt Nam mà đã sống nước ngoài giống như mình,
và những người Tây mà mình quen biết mà đã về Việt Nam và sống lâu ở Việt Nam và lập ra công việc, sự nghiệp ở đây để chia sẻ về cái cảm nhận của họ khi mà sống ở Việt Nam. Ok, mình đứng ở đây ngay ở, nói chung là trung tâm khu thương mại Nam Sài Gòn, khu Phú Mỹ Hưng, và mình sẽ chào mọi người và chia tay với mọi người ngày hôm nay. Hẹn gặp lại sau nha. Ok, bye bye mọi người. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Nhớ xem những show mới và trước đây trên kênh Mẹ Trẻ Bố Già.